cứ một ngày mà em chứng kiến chừng 3 cái chết, 4 cái chết thôi. Trong đầu nghĩ là sẽ phải từ bỏ, chắc là không làm nổi đâu. Nhưng mà sau đó thì mình nghĩ là nếu mà mình từ bỏ thì ai sẽ là làm những chuyện đó. Người ta thường hay nhớ tới nhiều nhất đó là bác sĩ thôi, chứ người ta không nhớ tới những người điều dưỡng như mình. Không ngủ liên tục luôn là em phải sử dụng thuốc hỗ trợ. Thực sự là đúng 17 năm là mình ăn Tết xa quê đó. Từ khi mình ra đi dư chưa có gì mà ăn Tết gia đình. Nhiều khi mình cứ trăn trở trong đầu mình đi bỏ lại cho các bạn cũng rất là tội. Bé sốt 4 ngày liên tục và không hề có mẹ bên cạnh. Nhưng mà thật ra là mình đang dành tình cảm, mình chăm sóc cho các bé. Nhưng con mình thì mình không có làm được cái điều đó. Con ốm, con đau đó, không biết là người ta có chăm con mình tốt hay không, có cho uống thuốc đầy đủ hay không, mình lớn là với bà. Thì đến khi mà mình về thì dù thậm chí không cần đến mình nữa. Mẹ về cũng được mà không về cũng được, nên là anh không có cái gì gọi là chạy ra mừng vui hay gì. Thời gian mà mình đi thì nhiều hơn ở nhà. Chọn nghề này đồng nghĩa với việc chấp nhận sự hy sinh bản thân vì người bệnh. Ngày xưa làm do mình sinh ra cũng hơi khó khăn, sinh ra cái 900 gram thôi. Bác sĩ nói là mình không thể nào sống được tới năm 3 tuổi. Tới năm 3 tuổi thì 3 tuổi không biết nói. Lúc nào 5 tuổi biết nói. Từ nhỏ tới năm 12 lúc nào cũng thấy cô y tá hết trơn á, là thấy Kim Tim là khóc dữ dội lắm. Ngày xưa em không có chọn nghề điều dưỡng đâu, nhưng mà em tiếp tục theo ước mơ của chính chị hai mình. Lần đầu tiên dỡ từ miếng gạt ra thì những cái con dòi á, nó rớt xuống, nó rớt không phải một hai con đâu mà rất là nhiều luôn nữa. Mà mình nhiều khi mình rửa mình thấy xương phía trong của người bệnh luôn á. Rất là đáng sợ luôn, về nhà là không ăn cơm mấy tháng trời. Rồi sau đó ăn chay một thời gian cỡ 1 năm á, sau đó mới qua ăn mặn một lần nữa. Em vẽ lại hình ảnh của bản thân mình ngày hôm nay, hoặc là chỉ là gửi gắm vào một hình nào đó thôi, giống như cây xương rồng vậy, cố gắng vươn lên như cây xương rồng. Và viết thư cho bản thân mình. Viết thư có nghĩa là mình hôm nay mình vấp ngã cái này, mình viết lên để cho gửi bản thân mình cho những năm sau đó. Đã có lúc Thủy muốn từ bỏ khi đối diện những thử thách và khó khăn. Mà đưa về á, là em khóc. Em không ngủ liên tục luôn, là em phải sử dụng thuốc hỗ trợ. Cũng thấy xót con, mẹ không cho đi làm nữa. Mẹ nói là con lựa chọn đi. Một là con thương mẹ, con về với mẹ. Hai là sau này con đừng về đây nữa. Lúc này đây, Thủy phải lựa chọn giữa công việc yêu thích, nghe theo lời mẹ hay sức khỏe bản thân. Sau 3 năm á, thì mình ra trường. Ra là khi nó cũng hoàn cảnh gia đình. Thực sự mình là anh cả. Và cái anh cả là cái vai trò nặng nề lắm. Nó phải lo cho em út sau này. Trong đầu mình là cứ nghĩ là mình sẽ đi vào Sài Gòn á, xin vào những cái khu công nghiệp để mình làm hay là gọi tiệm một quán thì khi là chỉ có nghĩ nữa thôi, vì đó là cái cơ hội dễ xin việc nhất. Thì
thì mình cũng xuống bên xe và bắt xe đi vô Nam thôi, thì không ngờ bị bỏ rơi tại Đà Nẵng đó. Vì mình không biết, vì mình nói chung chưa kinh qua cái chuyện mà đi xin việc á, cho nên mình không biết là phải qua cái phòng này phòng hết. Mình cứ nghĩ là ông giám đốc có to như ông sẽ quyết định cái chuyện đó. 2 đến mức độ đó thì mình cứ lên trong phòng giám đốc thôi. Mình được nhận vào ở Hoàn Mỹ làm, đó là cái điều may mắn. Chuyến xe lập nghiệp dở dang và duyên nghiệp với nghề điều dưỡng đã giữ chân anh ở lại Đà Nẵng. Thì tháng đầu tiên mình thấy là mình nhớ nhận được 2,6 triệu, cầm rúng cái này đi ra không tin luôn, là nói chung khó tả lắm, vừa vui vừa lo. Vui là mình được cái con thu nhập, nhưng mà lo là nghĩ là nhiều khi họ phát nhầm của ai, ông dùng ở đây. Các bạn không tin, mình về không dám nói với ai luôn, bỏ trong tụi một tuần không dám tiêu, vì mình cứ nghĩ trong đầu mình á là khi nào mà tiêu đi mà lỡ máy mà họ lấy lại món đồ thì chết. Mình chạy lên phòng giám đốc hỏi bác có phải là của con không, bác cũng cười không của con đâu, tháng 6 chắc nó sẽ cao hơn nữa. Cái cảm giác thế là vui, rồi chạy từ trên phòng giám đốc chạy xuống vui lắm, khi nào mà kiểu cảm giác là một khỏe về gia đình liền đó. Cái việc ăn Tết là mình vào đấy 17 năm, là 17 năm mình ăn Tết ở Đà Nẵng rồi. Mà mẹ mình nói là mình đúng rơi nước mắt luôn. Thôi con sắp xếp như thế nào về ăn Tết với mẹ một Tết cho nó vui. Mẹ cố gắng giữ gìn sức khỏe mẹ nghe. Thì tụi con là những người ở tuyến đầu cho nên cũng đang chống dịch. Thì không biết dỗ của 3 năm đi thì không biết con có về được không? Vì con hứa nếu mà xong dịch rồi Tết rồi vợ chồng con với các cháu rồi sẽ về thăm mẹ với các em ở quê. Nên mình sẽ cố gắng về ăn Tết với mẹ một Tết cho nó vui, vì mẹ mình cũng lớn tuổi rồi. Thực sự đó, bà cũng rất là muốn cái tinh thần thôi. Thật ra nghề điều dưỡng chọn chị chứ đầu tiên chị không chọn nghề điều dưỡng. Chị ra trường từ tháng 1 năm 1989, tính tới giờ là gần 32 năm. Nếu mà nói là không sợ máu, không sợ này kia thì mình mới vô điều dưỡng được, thì thật sự là chị vô với tư thế là chị rất là sợ kinh khủng. Một cái mùi vừa hòa quyện giữa dầu mù u và cái mũ của người bệnh, một cái mùi rất là kinh khủng. Và đi cái ngày đầu tiên về không ăn được cơm, nhưng mà
Bây giờ thì ở chỗ nào cũng có thể ăn được. Từ lúc đó chị mới thấy rằng là chị rất là thương người bệnh và chị muốn rằng là mình giúp gì đó cho họ để cho họ bớt đau. Cái ngành y, đặc biệt là điều dưỡng thì ăn đúng bữa, đặc biệt là những người làm mổ. Trước khi người ta vô ca mổ đó, người ta sẽ ăn rất là nhiều. Và sau khi mổ xong, người ta cũng sẽ ăn rất là nhiều. Mà mổ có thể đứng 8 tiếng, không được đi vệ sinh và cũng không được ăn luôn. Em phải hiểu ý của phẫu thuật viên. Và chỉ cần một cái nhăn của bác thôi, một cái nháy mắt của bác thôi, là bạn ấy biết là phải làm cái gì. Nghề điều dưỡng là nghề làm dâu trăm họ. Mà người khỏe là đã thấy mệt rồi, cái này là người bệnh nữa. Mà bạn phải chiều họ, hỗ trợ họ, chăm sóc họ, hướng dẫn giáo dục y tế cho họ. Mà những người bệnh thì họ mới cần mình chăm sóc, mình vỗ về. Các bạn phải học, các bạn phải trau dồi kiến thức, kỹ năng của mình để các bạn có thể tự đứng trên chân mình được. Và các bạn có thể chứng minh cho toàn xã hội biết rằng các bạn làm một cái nghề được xã hội công nhận và là một phần không thể thiếu trong một lĩnh vực chăm sóc sức khỏe. Trước đấy anh chị em điều dưỡng đâu có bao giờ được tham gia nghiên cứu khoa học. Đội ngũ bác sĩ mới làm nghiên cứu khoa học. Nhưng mà đối với Hoàn Mỹ chúng ta thì cái việc này nó phát triển từ lâu rồi. Điều dưỡng đó làm đề tài nghiên cứu khoa học. Bằng sự nỗ lực, cố gắng và mong muốn phát triển nghề nghiệp, họ, những người điều dưỡng, đã không ngừng trau dồi kiến thức chuyên môn, nâng cao tay nghề để hỗ trợ cùng bác sĩ cứu bệnh nhân. Con gái mình rất là hạnh diện với ba nó này. Con mình rất là tự hào về mẹ. Cái nghề là cái nghiệp, mình không thể nào chọn nó được. Có những người đi học á, họ ra trường chưa chắc gì họ sẽ làm. Nghề cứ chọn mình thôi. Nếu như đã chọn rồi, ưu ái mình rồi, mình cứ quyết tâm mình đi làm. Chắc chắn là mình không chọn lại cái công việc khác rồi. Chị sẽ vẫn chọn nghề này. Cho người ta cái gì đó gọi là sức khỏe tinh thần hay là niềm vui thì có thể mình sẽ được nhận lại những thứ đó. Mình vẫn sẽ chọn ngành này, tự hào với công việc mình đã làm. Ở trong một cái bệnh viện để chăm sóc một người bệnh là sự phối hợp giữa điều trị và chăm sóc. Bác sĩ sẽ là người điều trị và điều dưỡng sẽ là người chăm sóc. Hai cái ngành này là hai ngành độc lập và phối hợp. Ánh lửa rực sáng của sự yêu thương và chăm sóc sẽ được truyền từ tổ nghề đến các thế hệ điều dưỡng tiếp nối. Và họ, những người điều dưỡng luôn khắc ghi tất cả vì người bệnh.